Chào mừng mọi người quay lại với kênh của mình là Nhị Quang. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng giao diện điều khiển Mac IOE để điều khiển các subkey thông qua driver. Ở đây mình sẽ giải thích một chút về nguyên lý hoạt động của driver. Khi một đối tượng di chuyển hoặc là một hành động nào đó thì các thông số của nó bên Task Transform sẽ thay đổi và chúng ta sẽ lấy các giá trị đó để sử dụng thông qua driver. Cách đơn giản nhất để tạo một driver đó là bạn chọn đối tượng cần lấy giá trị, sau đó chọn thông số cần lấy. Ví dụ mình muốn lấy giá trị Z của nó, mình nhấp chuột phải vào, chọn dòng Copy as New Driver, nó sẽ copy cái giá trị này thành một driver mới. Sau đó chọn đối tượng cần nhận driver, cũng ngay cái vị trí cần nhận đó các bạn bấm chuột phải, chọn Pass Driver và thế là xong. Đó chính là cách đơn giản nhất để tạo một driver. Bây giờ các bạn chọn đối tượng đầu thì đối tượng thứ hai nó cũng sẽ di chuyển theo, bởi vì nó đã được điều khiển thông qua driver rồi, như thế này. Nhưng đối tượng đã nhận driver thì sẽ không tự di chuyển được nữa, bởi vì nó đã bị ràng buộc với đối tượng đầu. Bây giờ mình sẽ chỉ di chuyển được đối tượng đầu thôi. Nhưng vấn đề là không phải lúc nào cũng đơn giản như vậy. Ở đây chúng ta có chấm vàng đại diện cho con người, có thể di chuyển lên xuống, trái phải và thay đổi được kích thước. Mình sẽ tiến hành tạo driver cho từng giá trị. Đầu tiên chính là việc di chuyển trái phải như thế này. Các bạn thấy khi di chuyển trái phải thì giá trị x của nó sẽ thay đổi, nên mình sẽ chuột phải vào giá trị x, copy add new driver để tạo driver mới. Sau đó các bạn bấm Ctrl Tab để thoát ra Pose More, nhấp chuột chọn gương mặt, xuống phần subkey để di chuyển con mắt theo chiều ngang thì có phải là mình sẽ thay đổi subkey left right đúng không? Như thế này. Đấy, vậy mình sẽ pass driver đó vào cái subkey này. Chuột phải chọn pass driver. Rồi thế là chúng ta đã có driver thứ nhất. Thử lại bằng cách bấm Ctrl Tab vào cái IOE để mình di chuyển. Đấy. Nhưng mà thông số nó có, nhưng mà nó chưa có được đồng bộ với nhau. Như thế này, mình di chuyển sang phải thì con mắt lại di chuyển sang trái. Đáng lẽ mình di chuyển sang trái thì con mắt có di chuyển sang trái thôi. Sửa bằng cách nào? Khi mà các bạn di chuyển cái chấm vàng này sang bên trái thì các bạn để ý cái location của nó giá trị là âm. Mình sẽ di chuyển hết sang bên trái như thế này, rồi thoát Pose More, chuột phải vào khuôn mặt. Các bạn bấm chuột phải vào cái driver mới tạo, chọn Edit Driver như thế này. Rồi các bạn hãy nhìn thông số. Giá trị của nó như giá trị nó dưới đây là âm chấm 25 đúng không? Nhưng mà cái phần subkey giá trị của nó là chỉ từ 0 đến 1 thôi. Nó không có nhận 0.25, âm 0.25. Nên đâm ra âm 0.25 không có giá trị đối với nó. Giờ mình sẽ sửa lại giá trị đó để cho nó nhận bằng cách các bạn chọn Scripted Iteration, đó là phần mở rộng. Rồi giá trị nó nhận là âm 0.25 và cái biến được đặt tên cho nó là location, có nghĩa là cái biến location này chính là cái biến giá trị x của cái chấm vàng hồi nãy. Bây giờ mình sẽ làm một bước cơ bản nhất, đó chính là đồng bộ giá trị theo phần trăm. Bởi vì chấm vàng của mình di chuyển qua bên trái là di chuyển tối đa chỉ được 0.25 thôi, trong khi đó subkey của mình là từ 0 đến 1. Vậy mình phải đồng bộ nó để cho khi mà mình di chuyển tới vị trí 0.25 thì cái subkey nó cũng phải chạy lên 1, chứ không phải là nó chỉ chạy qua 0.25. Thì mình dùng cách là mình chia cho chính nó, chia cho 0.25 như thế này, rồi bấm Update thì 0.25 chia cho 0.25 thì giá trị sẽ bằng 1, thì nó chính là giá trị max của cái phần subkey này. Rồi mình còn phải sửa một
chỗ nữa, đó chính là giá trị âm. Ở đây nó nhận giá trị âm này nên mình sẽ thêm một dấu trừ đằng trước để âm với âm nó sẽ thành dương như thế này. Và bây giờ nó đã hoạt động đúng. Khi mình di chuyển cái chấm vàng qua bên trái thì con mắt cũng di chuyển sang bên trái luôn. Đây mình thử lại, mình làm lại cho các bạn. Bấm chuột phải vào Edit Driver. Chỗ này hơi rắc rối một tí. Nguyên một cái khuôn này có cái tên nó là location nghĩa là cái biến của cái giá trị này, đúng không? Rồi giá trị này max của nó là âm 0,25, nhưng mình muốn khi giá trị này bằng âm 0,25 thì nó phải cho ra giá trị sub key ILS là 1. Thì làm cách nào? Cách đơn giản nhất là mình lấy âm 0.25 chia cho âm 0.25 thì kết quả của nó sẽ bằng 1 như trên. Đây, cái location này chính là giá trị này, mình chia cho âm 0.25. Đấy, update thì nó sẽ ra đúng, nó sẽ hiển thị đúng như các bạn thấy. Nhưng mà khi mà mình để cái dấu trừ nằm ở vị trí đó thì nó lại không hợp lý lắm. Các bạn có thể để dấu trừ trong ngoặc, để như thế này là hợp lý này. Mình sẽ lấy cái biến mình nhận, cái biến giá trị mình chia cho âm 0,25 thì nó sẽ ra giá trị 1, chính là giá trị tối đa của thằng ILS. Rồi tương tự mình sẽ add driver đó cho cái iRide, subkey iRide để mắt di chuyển sang bên phải, mình sẽ pass driver. Kế tiếp mình sẽ vào edit, chỉnh sửa, tiếp tục chọn strip để mình có thể viết code. Ở đây hơi khác tí là ở đây khi mà cái chấm vàng di chuyển sang bên phải thì giá trị của nó là số dương, nên mình không cần phải chia cho âm 0.25, mình chỉ việc chia cho giá trị tối đa của thằng này là 0.25 thôi. Sau đó mình update. Rồi các bạn bấm vào phần UI test lại. Thế là thành công. Rồi nha. Kế tiếp mình sẽ di chuyển mắt lên xuống. Mình sẽ làm lại từ đầu. Khi di chuyển lên xuống như thế này thì giá trị Z chính là giá trị thay đổi. Mình sẽ copy giá trị Z thành driver mới, copy add new driver. Đó, mình sẽ để giá trị mắt trên cùng để mình chỉnh cho nó dễ. Sau đó các bạn vào khuôn mặt, chỗ sub key mà di chuyển mắt lên xuống, đó chính là sub key up down, eye up eye down. Thì mình sẽ pass driver nó vào eye up trước đi, để di chuyển mắt lên trên, đúng không? Sau đó các bạn vào edit. Đấy, chỉnh thành strip để viết code. Bây giờ giá trị tối đa mà chấm vàng điều khiển chỉ có 0.25, nhưng mà giá trị tối đa của sub key là 1, nên mình phải chia cho 0.25 để kết quả nó ra bằng 1. Đấy, thì nó sẽ chạy theo giá trị mắt và nó sẽ tính theo phần trăm. Bây giờ mình di chuyển thanh niên này, chấm vàng này, nó sẽ di chuyển con mắt theo. Đấy, giờ mình sẽ di chuyển chấm vàng này xuống dưới. Mình sẽ làm lại, mình sẽ pass driver. Hồi nãy mình có copy rồi, bây giờ mình sẽ pass driver tiếp, pass thêm lần nữa. Sau đó vào edit, chuyển qua strip. Rồi bây giờ mình sẽ tiếp tục chia cho 0.25, nhưng giá trị hiện tại mình nhận là giá trị âm nên mình sẽ chia cho âm 0.25. Đấy, update và thế là xong. Mình đã điều khiển được con mắt di chuyển theo 4 hướng. Tiếp tục, cuối cùng là việc scale con mắt, thu nhỏ nó. Thì khi mình thu nhỏ cái chấm vàng để điều khiển này thì mình thấy cái scale nó di chuyển, mình sẽ copy giá trị của scale thành new driver.
đó, di chuyển nó bé nhất để mình xem cái kia có hoạt động đúng hay không á. Bạn phát hold more, rồi tiếp tục vào subkey chỗ eyesight, chỗ path driver vào, rồi tiếp tục edit, chọn strip. Rồi khi mà mình thu nhỏ chấm vàng tối đa thì nó giá trị nó là ra 0.2 thì mình sẽ chia cho 0.2. Vậy là xong. Các bạn thử lại. Có phải các bạn cảm thấy có gì đó sai sai không? Đúng là sai rồi đấy. Không phải đơn giản như vậy đâu. Có một sự khác biệt giữa driver lần này so với các driver trước, đó chính là sự nhầm lẫn giữa giá trị thay đổi và giá trị hiện tại. Như các lần trước là eye up, eye down thì giá trị thay đổi của nó bằng giá trị hiện tại, do khi ở vị trí ban đầu thì giá trị của nó bằng 0, và khi chúng ta thay đổi vị trí của nó thì giá trị của nó sẽ thay đổi thành 0.25. Nên giá trị hiện tại của nó cũng chính là giá trị thay đổi từ 0 lên 0.25. Nên mình đặt chia cho 0.25 là chính xác. Bây giờ khi mà scale của nó có giá trị là 1, mình sẽ thay đổi nó thành giá trị 0.2 thì giá trị 0.2 ở đây của nó không bằng giá trị thay đổi. 0.2 này chỉ là giá trị hiện tại thôi, còn giá trị thay đổi của nó chính là giá trị từ 1 đến 0.2, cũng có nghĩa là 0.8. 0.8 chính là giá trị thay đổi của cái scale này. Như vậy chúng ta sẽ sửa lại. Vào edit driver, thay vì chia cho 0.2 chúng ta sẽ chia nó cho 0.8. Và còn một vấn đề nữa là chúng ta không thể sử dụng scale trực tiếp để chia cho 0.8, bởi vì scale hiện tại nó có giá trị là 1. Khi chúng ta giảm kích thước scale xuống 0.9 thì cái quãng scale thay đổi sẽ là từ 1 đến 0.9, có nghĩa là 0.1, và 0.1 chính là giá trị chúng ta cần lấy chứ không phải là 0.9. Nên chúng ta sẽ sử dụng công thức 1 trừ scale để lấy giá trị chính xác thay đổi. Khi đó chúng ta giảm scale xuống 0.8 thì cái quãng scale di chuyển sẽ là từ 1 đến 0.8 sẽ là 0.2, và khi lấy 0.2 chia cho 0.8 nó sẽ ra tỷ lệ phần trăm để mình gán giá trị vào subkey eyesight, nó sẽ chính xác như thế này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ test lại, thu nhỏ, phóng to, giờ đã hoạt động chính xác. Bây giờ chúng ta tiếp tục đến phần mi mắt. Đầu tiên là mi mắt bên trái. Chấm màu xanh này tượng trưng cho mi mắt trên bên trái. Chúng ta sẽ lấy giá trị Z của nó, chuột phải vào Z, chọn copy near driver. Sau đó vào subkey, mí mắt trên bên trái đây, OLF, các bạn di chuyển thử để test. Chính xác rồi, chúng ta sẽ path driver vào. Ở đây cái chấm xanh này giới hạn di chuyển của nó sẽ là âm 0.2. Do đó chúng ta sẽ edit driver lại, chuyển strip, chia cho âm 0.2. Lý do vì sao? Như hồi nãy mình đã nói, lấy giá trị lớn nhất trừ cho giá trị bé nhất. Giá trị lớn nhất là 0, giá trị bé nhất là âm 0.2. Ta lấy 0 trừ cho âm 0.2 thì ra 0.2. Nhưng mà ở đây giá trị của mình hiện tại là âm, giá trị lấy vào hiện tại là âm, nhưng mà giá trị đưa ra thì phải là dương, nên mình sẽ chia tiếp cho âm 1 là chia cho âm 0.2 thì nó sẽ ra giá trị dương là 1. Rồi thử nha. Đấy, kế tiếp sẽ là mi mắt trên bên phải. Tiếp tục copy at near driver, vào mi mắt trên bên phải, OE right, path, edit, strip,
chia cho âm 0.2. Update test hoạt động rồi. Giờ mình đến lượt mi mắt dưới, mình kéo lên để lấy giá trị tối đa nó là 0.1. Vậy bên đây cũng 0.1 luôn. Mình sẽ copy driver vào mi mắt dưới bên trái, path driver, chỉnh sửa, edit, chọn strip, chia cho 0.1, update, chọn chấm điều khiển mi mắt dưới bên phải, copy Z, new driver, path vào mi mắt dưới bên phải bên sáp K. Các bạn chú ý đừng có chỉnh sai, right, edit, chỗ này là strip, chia cho 0.1, kiểm tra lại. Ok, này đi xuống, ok, này đi xuống, ok, cái này đi lên, ok luôn, cái này đi lên cũng ok luôn. Chọn tất cả, bấm Alt G để reset vị trí. Kế tiếp mình sẽ dùng chấm xanh chính giữa để điều khiển việc đóng mở của hai mắt cùng lúc. Mình sẽ copy giá trị Z của nó thành new driver. Kế tiếp vào sub key, chọn upper eyelash, pass vào, chỉnh giá trị lại, edit, strip. Này mình sẽ chia cho âm 0.2. Update, kiểm tra lại. Ok rồi. Nhưng mà mình muốn việc đóng mi dưới nó cũng đồng bộ với việc đóng mi trên, là khi con mắt di chuyển tới vị trí này thì mi dưới cũng bắt đầu di chuyển. Vị trí mình cần mi dưới di chuyển là âm 0.15. Mình sẽ pass driver vào mi dưới, vào edit, strip. Từ 0.15 đến 0.2 thì giá trị thay đổi của nó sẽ bằng 0.2 trừ 0.15 là 0.05. Nó sẽ là 0.05. Nhưng giờ mình muốn khi mà mi trên di chuyển tới vị trí 0.15 thì mi dưới mới bắt đầu di chuyển, thì cái vị trí đó mi dưới nó sẽ bắt đầu tính từ 0, nên mình sẽ cộng thêm 0.15 như thế này vào location. Nhớ là đặt nó trong ngoặc và chia cho âm 0.05. Update. Rồi mình sẽ kiểm tra lại. Rồi các bạn thấy khi mà mình di chuyển đến vị trí âm 0.15 thì mi dưới bắt đầu di chuyển, còn bình thường nó sẽ không di chuyển. Giống như khi mà mình chớp nhẹ mắt như thế này thì mi dưới nó sẽ không di chuyển, nhưng mà khi mà đến cái vị trí mình đặt sẵn đó 0.15 đó thì mi dưới sẽ bắt đầu nhắm lại luôn. Nó sẽ phù hợp với bình thường khi mà mình nhắm mắt á. Do mình đã dùng chấm trên để điều khiển mi dưới luôn rồi nên chấm dưới này mình có thể xóa nó đi. Bấm tab, các bạn bấm tab để vào edit và xóa cái xương nó đi. Rồi bấm tab để trở lại. Còn hai chấm cuối cùng để điều khiển chính là phần chân mày. Bên ngoài sẽ điều khiển độ cao thấp của chân mày. Mình sẽ copy Z, copy as new right, đó vào phần lông mày, up down đây. Mình sẽ pass nó vào.
vào edit, đổi qua shift và chia cho 0.3, âm 0.3, update, kế tiếp mình sẽ copy cái phần bên cạnh new driver. Cái chấm này nó sẽ chuyển đổi hình dạng của chân này, sẽ vào iRound 1 này, path, edit, chia cho âm 0.3, Như vậy mình đã hoàn thành việc sử dụng giao diện điều khiển mắt để điều khiển các sub key thông qua driver. Các bạn có thể thêm các nút điều khiển để làm mấy cái chuyển động nâng cao. Hẹn gặp lại các bạn vào các video lần sau.